Trong thế giới hoang dã của thảo nguyên châu Phi, sư tử không chỉ là những kẻ săn mồi đáng sợ, mà còn là biểu tượng của quyền lực và sự thống trị. Thế nhưng, để duy trì ngôi vương, chúng phải bước vào những cuộc chiến khốc liệt, nơi máu, mồ hôi và cả sự hy sinh của bầy đàn luôn hiện hữu. Bộ phim tài liệu này sẽ đưa bạn theo dõi hành trình đầy cam go của một vương triều sư tử, từ những trận chiến bảo vệ lãnh thổ đến sự tranh giành quyền lực giữa các cá thể trụ cột. Liệu ai sẽ giữ được ngai vàng giữa muôn trùng hiểm nguy? Hãy cùng khám phá bí mật của vương triều sư tử và cuộc chiến quyền lực để cảm nhận trọn vẹn sự tàn khốc nhưng đầy uy nghi của loài chúa Sơn Lâm. Chào mừng đến với cuộc chiến quyền lực của các bầy sư tử. Savan châu Phi bừng tỉnh dưới ánh sáng dịu dàng của bình minh, tô điểm cánh đồng cỏ bất tận bằng một sắc vàng rực rỡ. Dưới bóng một cây keo lớn, một gia đình sư tử bắt đầu ngày mới trong khoảnh khắc yên bình hiếm hoi. Sư tử mẹ nằm trên cỏ, mắt khép hờ nhưng vẫn đầy cảnh giác, trong khi những chú sư tử con chơi đùa quanh bụng cô. Những chú sư tử còn lăn lộn, tranh nhau vị trí. Những tiếng kêu nhỏ bé và cử động vụng về mang đến sức sống cho buổi sáng yên tĩnh. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi này, thế giới hoang dã trở thành nơi của sự gắn kết dịu dàng, nhắc nhở chúng ta về những mối liên kết mà thiên nhiên chia sẻ. Nhưng những buổi sáng yên ả ở thảo nguyên chỉ là bề ngoài. Ẩn sâu bên dưới là một cuộc chiến sinh tồn không ngừng nghỉ. Mặt trời nhô lên cao hơn, ánh sáng nhuộm vàng cảnh vật, trong khi cơn gió khô mang theo mùi hương của cỏ cháy. Ở đằng xa, một đàn linh dương đầu bò đang gặm cỏ, không hề hay biết về những kẻ săn mồi đang quan sát từng động thái của chúng. Từ phía cỏ cao, sự thành thơi của bầy sư tử dần biến mất. Bản năng sắc bén trỗi dậy khi chúng bắt đầu chuẩn bị cho cuộc săn mồi, với sự tập trung chết người. Từng bước chân của chúng thật nhẹ nhàng và có tính toán, cơ thể hòa mình vào đồng cỏ. Thời gian như ngưng động từng giây trôi qua, trong sự căng thẳng khi đàn sư tử chờ đợi thời khắc hoàn hảo để tấn công. Linh dương đầu bò vẫn gặm cỏ, hoàn toàn không biết rằng kẻ săn mồi đang tiến gần từng chút một. Sư tử cái di chuyển chậm rãi, cái đuôi khẽ vẫy. Cơ bắp của cô co lại như một chiếc lò xo, ánh mắt sắc bén tập trung chuẩn bị cho cú lao nhanh như chớp. Bất thình lình, đàn sư tử bùng nổ sức mạnh, lao về phía đàn linh dương đầu bò với tốc độ không thể cản phá. Không khí tràn ngập tiếng vó dồn dập và những tiếng kêu hoảng loạn của đàn linh dương khi chúng tán loạn khắp mọi hướng. Một con linh dương không may bị tụt lại phía sau. Sư tử cái dẫn đầu nhảy vọt lên với sự chính xác và sức mạnh, hạ gục con mồi xuống đất. Dù vùng vẫy mãnh liệt, linh dương đầu bò dần kiệt sức. Sư tử với sự hợp lực và bền bỉ cuối cùng cũng giành chiến thắng. Chiến thắng, đàn sư tử kéo con mồi về tổ, nơi những chú sư tử con đang đói bụng, chờ đợi phần thưởng xứng đáng cho một cuộc săn hoàn hảo. Đàn sư tử không lãng phí thời gian, mạnh mẽ xé toạc thịt linh dương, tận hưởng thành quả từ sự phối hợp hoàn hảo trong cuộc săn mồi. Những chú sư tử con háo hức tiến lại gần,
Tiếng gầm nhỏ của chúng hòa vào những trò đùa nghịch khi tham gia bữa tiệc. Thảo nguyên châu Phi nhắc nhở chúng ta về sự cân bằng của thiên nhiên, nơi sự sống và cái chết đang xen kẽ trong chu kỳ sinh tồn vô tận. Gần đó, sau vách đá, một nhóm sư tử khác đang theo dõi với ánh mắt thèm thuồng. Đôi mắt vàng ánh lên tham vọng. Một con sư tử đang ăn, cảm nhận được nguy hiểm. Bản năng bảo vệ bùng lên. Nó đứng dậy gầm vang để cảnh báo đàn của mình. Cuộc đối đầu bắt đầu. Đàn sư tử từ cả hai phía tiến lại gần nhau, ánh mắt khóa chặt trong sự thù địch không hề che giấu. Trong khoảnh khắc, những con sư tử lao vào nhau, móng vuốt xé rách, hàm răng cắn mạnh, và những tiếng gầm vang vọng khắp thảo nguyên. Con sư tử định xâm phạm, chiến đấu quyết liệt, nhưng bầy của nó bị áp đảo về số lượng, máu bắn tung tóe khi nó bắt đầu mất lợi thế. Nó buộc phải chạy trốn. Con sư tử bị đánh bại quay đầu chạy. Bầy của nó tản ra trong hoảng loạn khi những kẻ chiến thắng truy đuổi. Sư tử mẹ đột ngột dừng lại. Bản năng bảo vệ khiến cô quay trở về với những đứa con, thay vì tiếp tục cuộc săn đuổi. Đàn sư tử tìm một nước cạn, bơi qua con sông để trở về tổ nhanh nhất có thể. Khi mặt trời lặn, đàn sư tử trở lại tổ dưới bầu trời cam ấm áp. Họ tìm thấy những chú sư tử còn an toàn, đang nhai vui vẻ phần còn lại của bữa tiệc, hoàn toàn không biết đến trận chiến vừa diễn ra. Ở bên kia thảo nguyên, con sư tử bị đánh bại lết về tổ của nó. Mỗi bước đi đều chịu nặng nỗi đau. Nó đi chậm rãi từng bước đầy khó nhọc. Trên cơ thể mang đầy những vết cắn từ kẻ thù, nỗi đau và những vết sẹo in hằn. Nhưng ánh mắt vàng của nó vẫn cháy lên ngọn lửa giận dữ và cay đắng. Từ xa, nó nhìn thấy những chú sư tử con, hoàn toàn không biết đến nguy hiểm đang đến gần. Tiếng kêu nhỏ của chúng phá tan sự tĩnh lặng của màn đêm. Con sư tử rời khỏi nơi ẩn nấp, di chuyển lặng lẽ qua thảo nguyên, từng bước đi đầy tính toán và thận trọng. Dưới ánh trăng lạnh, nó dừng lại trên một cánh đồng trống, cơ thể đầy thương tích hiện rõ dưới ánh sáng khắc nghiệt. Sáng hôm sau, những tia nắng đầu tiên chiếu rọi lên thảo nguyên, nhưng bầu không khí lại trĩu nặng sự mất mát. Trong khi đó, sư tử mẹ thức dậy, đôi mắt sắc sảo quét qua nơi nghỉ ngơi của đàn, tìm kiếm những đứa con. Một cảm giác bất an len lỏi trong cô. Những tiếng gọi khẽ vang lên trong không khí buổi sáng, ngày càng khẩn thiết hơn. Rồi mùi máu thoang thoảng trong không khí khiến cô sững lại, cơ thể căng cứng khi bản năng sinh tồn được kích hoạt. Cô tiến lại gần bụi cây với sự thận trọng, và ở đó nằm yên bất động là cơ thể nhỏ đứa con cô. Cô cúi xuống nhẹ nhàng, chạm vào đầu con bằng mũi như thể muốn đánh thức nó. Đôi mắt cô ngập tràn nỗi đau, nhưng cơ thể nhỏ bé ấy vẫn nằm yên lặng. Một tiếng gầm trầm thấp vang lên, run rẩy với sự đau đớn. Cô ngẩng đầu lên, ánh mắt sắc lạnh bắt gặp bóng dáng của con sư tử đực lạ mặt đang bước đi ung dung và bình thản.
hiểu ra mọi chuyện, ánh mắt cô bùng lên ngọn lửa hận thù khi nỗi đau biến thành cơn giận dữ lạnh lùng. Cô gầm vang một tiếng đầy uy lực, âm thanh vang vọng khắp thảo nguyên, triệu tập những con sư tử cái trong đàn đến để báo thù. Những con sư tử cái trong đàn lao tới, một làn sóng phẫn nộ phối hợp chặt chẽ, đôi mắt chúng khóa chặt vào con sư tử đực đang rút lui, từng bước di chuyển đầy quyết tâm. Con sư tử đực quay lại đối mặt với chúng, nhưng nó đã bị áp đảo về số lượng. Đàn sư tử cái bao vây tấn công một cách dữ dội. Chúng cào, cắn và tấn công liên tục. Sức mạnh kết hợp của cả đàn vượt trội hơn khả năng phòng thủ của con sư tử đực. Nó chiến đấu vì mạng sống của mình, nhưng vết thương cũ cùng sức mạnh cạn kiệt khiến nó không còn khả năng chống trả. Cơn mưa bất chợt rơi xuống thảo nguyên, ánh sáng mờ ảo tô điểm cảnh vật bằng một vẻ đẹp buồn bã và bi thương. Con sư tử đực, cơ thể mạnh mẽ giờ đầy vết thương, chảy máu, lê từng bước nặng nề quay trở về nơi trú ẩn. Đàn của nó đứng từ xa nhìn theo, đôi mắt đầy tiếc thương, nhưng không ai dám đến gần. Đây không chỉ là thất bại của nó, mà còn là nỗi ô nhục của cả đàn. Tiếng thở cuối cùng của con sư tử vang lên yếu ớt, để lại một sự im lặng nặng nề bao trùm thảo nguyên. Gánh nặng của sự mất mát lặng lẽ phủ lên đàn sư tử. Trong khi đó, sư tử mẹ vừa mất đi đứa con của mình, đi sang gần đó. Đôi mắt cô vẫn mang bóng tối của nỗi buồn dai dẳng, nhưng cơn đói buộc cô phải tiếp tục tiến bước. Bóng dáng cô gầy gò nhưng kiên cường lướt qua thảo nguyên, dù đau thương, ý chí sinh tồn không bị bẻ gãy. Thủ lĩnh đàn sư tử bước lên, gầm vang một tiếng, vang vọng khắp thảo nguyên như một lời thề báo thù, kích động cả đàn bước vào hành động. Từ xa, hắn nhìn thấy con sư tử mẹ, ánh mắt vàng ánh lên nhận diện kẻ thù mà cả đàn đang truy đuổi. Không chút do dự, thủ lĩnh lao tới. Tiếng gầm của hắn xé toạc sự tĩnh lặng của thảo nguyên, triệu tập cả đàn tham gia vào cuộc chiến chống lại kẻ thù. Con sư tử cái dù bị bao vây, chiến đấu với sức mạnh và quyết tâm không ai sánh bằng. Những cú vả, những cú cắn của cô là sự phản kháng mãnh liệt nhất mà cô có thể làm. Nhưng dưới sức tấn công không ngừng, từng bước cô dần chậm lại, cơ thể đầy vết thương, kiệt quệ trước sự áp đảo của cả đàn. Dù vậy, với sức mạnh cuối cùng, cô phá vòng vây, chạy về phía con sông gần đó. Máu của cô để lại vệt dài trên mặt đất. Đến bờ sông, cô cúi xuống để uống nước, nhưng vết thương trên hàm đã làm cô không thể nuốt nổi dòng nước mát. Cơ thể cô đổ xuống bên bờ sông, hơi thở ngày càng yếu dần cho đến khi dừng lại hoàn toàn. Thảo nguyên lại trở về với sự yên lặng. Hoàng hôn buông xuống, bóng tối bao trùm thảo nguyên. Một câu chuyện về mất mát và báo thù đã đi đến hồi kết, để lại một khoảng không lặng lẽ và nặng nề trong lòng thiên nhiên. Xa xa, mặt trời lặn để lại ánh cam vàng cuối cùng trên thảo nguyên. Những con sư tử trẻ tiếp tục chơi đùa, chưa hiểu hết sự khắc nghiệt của cuộc sống mà chúng đang dần phải đối mặt. Thảo nguyên châu Phi với vẻ đẹp hùng vĩ tiếp tục vòng xoay không ngừng nghỉ của nó.
nơi mạnh được, yếu thua, và sự sống phải trả giá bằng máu và nước mắt. Buổi chiều, ánh mặt trời rực rỡ chiếu lên thảo nguyên châu Phi, tạo nên vẻ đẹp lấp lánh trên những đồng cỏ trải dài vô tận. Một đàn trâu rừng hàng trăm con di chuyển chậm rãi, đội hình vững chắc như một khối thống nhất, những chiếc sừng sáng bóng dưới ánh mặt trời. Không xa đó, một đàn sư tử nằm phục kích, những đôi mắt vàng sắc lạnh theo dõi sát sao đàn trâu, phân tích từng chuyển động để lên kế hoạch tiếp cận. Khi đã đến khoảng cách đủ gần, thủ lĩnh đàn sư tử phát ra một tiếng gầm thấp, tín hiệu cho cuộc tấn công được bắt đầu. Trong tích tắc, những con sư tử lao ra từ bụi cỏ, tốc độ kinh hoàng phá tan sự yên tĩnh của thảo nguyên. Đàn trâu rừng hỗn loạn, những tiếng gầm và tiếng bước chân dồn dập vang khắp không gian. Đàn trâu cố gắng tụ lại, dùng sự đông đúc để bảo vệ những thành viên yếu hơn, nhưng sự quyết đoán và bền bỉ của đàn sư tử là không thể ngăn cản. Một con trâu non bị tách khỏi đội hình, trở thành mục tiêu của cả đàn sư tử, với cuộc chiến ngắn ngủi nhưng tàn khốc, kết thúc bằng cú vô chí mạng của sư tử thủ lĩnh. Khi tiếng ồn dần tan biến, đàn sư tử kéo chiến lợi phẩm về nơi an toàn, để lại đàn trâu rừng tan tác, máu thấm đỏ mặt đất, một minh chứng cho quy luật nghiệt ngã nơi đây. Ở một góc khác của thảo nguyên, một cuộc chiến giữa các con sư tử diễn ra. Hai con sư tử mới mạnh mẽ và hung hãn thách thức quyền lực của thủ lĩnh đàn hiện tại. Tiếng gầm vang dội, những cú vồ mạnh mẽ tạo nên một trận chiến quyết liệt đầy máu me. Dù chiến đấu với sự ngoan cường, thủ lĩnh đàn cũ cuối cùng vẫn không chống lại được sức mạnh áp đảo của hai đối thủ. Kẻ thất bại nằm trên mặt đất, máu chảy ròng ròng từ những vết thương sâu. Hai con sư tử chiến thắng, lông bờm dính đầy máu, đứng sừng sững, tuyên bố quyền lực mới. Không dừng lại ở đó, chúng lao tới xác thủ lĩnh cũ, máu và thịt tung tóe trên nền đất. Những tiếng gầm của chúng như lời khẳng định rằng nơi đây chỉ dành cho kẻ mạnh nhất. Đàn sư tử cái quan sát từ xa, ánh mắt không còn vẻ thách thức mà thay bằng sự phục tùng. Chúng hiểu rằng vận mệnh của cả đàn, thậm chí cả đàn con, giờ nằm trong tay các thủ lĩnh mới. Thảo nguyên châu Phi, nơi những cuộc chiến sống còn không bao giờ dừng lại, là biểu tượng của quy luật tự nhiên khắc nghiệt. Dưới bầu trời xanh và ánh mặt trời rực rỡ, những con sư tử bước đi kiêu hãnh, thống trị một lãnh thổ đầy thách thức. Ở đây, sự sống và cái chết không chỉ là một kết thúc mà còn là khởi đầu cho những câu chuyện mới. Dưới ánh hoàng hôn, ngay cả khi những tia nắng cuối ngày nhuộm vàng cánh đồng cỏ vô tận, thảo nguyên châu Phi mang vẻ đẹp vừa quyến rũ vừa đầy khắc nghiệt, nơi mà sinh tồn không bao giờ là điều dễ dàng.